Năm 2026, Girl Love Thái không còn là một góc nhỏ để fandom tự ôm gối đẩy thuyền nữa. Một ánh mắt đúng lúc có thể kéo theo hàng triệu lượt tương tác, một đoạn hậu trường 10 giây đủ khiến họ chị em zoom chậm đến từng sợi lông mi, và một lần xuất hiện ở tuần lễ thời trang có thể tạo nên giá trị truyền thông hàng chục triệu đô. Tôi đã ngồi gom số liệu để bạn khỏi phải mở 30 tab rồi quên mình đang muốn tìm gì. Danh sách này được tổng hợp đến ngày 29 tháng 7 năm 2026. Tôi dùng 3 tín hiệu công khai: độ phủ tìm kiếm Google theo quốc gia và khu vực trong giai đoạn gần nhất, ảnh hưởng Instagram do Hyper Audition ghi nhận, cùng mức độ hoạt động phim, fan meeting và sự kiện quốc tế trong năm. Đây không phải bảng xếp hạng chính thức của chính phủ Girl Love vì cơ quan đó chưa được thành lập. Số khu vực cũng không phải số fan, mà chỉ cho thấy tên của họ đang được tìm kiếm rộng rãi đến đâu. Rồi, cất tinh thần phe phái xuống một chút. No. Vào việc luôn nào. Số 8, Miu và Love. Tôi tên là Mai, tôi đến từ tiệm vàng Đồng Tính. Miu Bansa và Love Pantronic là kiểu cặp không cần ngày nào cũng tạo động đất mạng xã hội, nhưng cứ khi xuất hiện chung là tem đẩy thuyền tự động ngồi thẳng lưng. Trong dữ liệu Google Trend tháng 7 năm 2026, Miu xuất hiện tại 27 quốc gia, còn Love xuất hiện tại 14 quốc gia. Độ phủ không cao bằng vài cặp mới đang bùng nổ, nhưng nền fandom Miu Love thuộc dạng đã xây nhà, đóng cọc rồi ở luôn. Sau độ nghiêng 23.5, họ giữ nhịp bằng Well Store Social và cùng bước vào Guru năm 2026. Ditto cũng nằm trong dự án nhóm tiếp theo, từ tình yêu học đường sang tình yêu cửa hàng tiện lợi rồi tới mê cung mối quan hệ trưởng thành, cảm giác như khán giả đang dần lớn lên cùng OTB chứ không phải chỉ xem diễn viên đổi vai. Tháng 5 năm 2026, Instagram của Love đạt 4,2 triệu người theo dõi, xếp hạng 79 trong danh sách 1.000 influencer Instagram tại Thái Lan của Hyper Audition. Với mức tương tác trung bình khoảng 247.100, tôi nhìn tài khoản của mình thấy 3 lượt thích gồm bản thân, tài khoản bán hàng và chính tôi, khá ổn. Sức hút của Miu Love là sự gần gũi. Họ không cần fan service tới mức báo cháy, đôi khi chỉ cần nói chuyện chọc nhau một câu, vậy mà fan vẫn cứ cắn khóe môi như vừa được phát cẩu lương miễn phí. Kết luận ổn định, dễ thương, fandom bền, nhưng cứ thuyền đi chậm quay lại một cái đã thấy mình mua vé fan meeting rồi. Số 7, Faye và Atom. Nếu có giải cặp khiến cộng đồng phải cập nhật bản đồ OTB nhanh nhất năm 2026, Faye Atom chắc chắn tranh cúp. Rockin' of Love ra mắt ngày 28 tháng 3 đưa Faye trở lại màn ảnh cùng Atom. Vì đây là một sự kết hợp mới, độ bàn tán không chỉ đến từ phim mà còn từ câu chuyện rất thật. Hai người có hợp không, xào cặp kiểu gì và tại sao mới xem vài đoạn đã thấy não mình tự viết thuyết âm mưu. Dữ liệu tháng 7 cho thấy Faye thu hút tìm kiếm tại 47 quốc gia. Atom mới hơn nhưng được tìm kiếm tại Thái Lan, Brazil, Hoa Kỳ và nhiều thị trường khác. Nguồn công khai không đưa con số tổng đầy đủ cho Atom nên tôi không cộng bừa cho đẹp bản. Chúng ta làm nội dung fandom không làm toán tâm linh. Tháng 5 2026, Faye vượt 2,3 triệu người theo dõi trên Instagram, xếp hạng 77 trong Hyper Audition tại Thái Lan, với mức tương tác trung bình khoảng 458.000. Một bài đăng có thể đông hơn dân số của nhiều thành phố nhỏ. Tôi đăng ảnh đẹp nhất đời vẫn phải nhắn bạn vào thả tim dùm, gấp. Faye Atom nhanh chóng mang sức nóng ra ngoài phim. Fan meeting tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra ngày 11 tháng 7, còn sự kiện đầu tiên tại Manila được công bố vào đầu tháng 8. Một cặp mới chỉ thật sự vào đường đua lớn khi fan sẵn sàng mua vé, bay sang thành phố khác và chỉ chờ để nghe hai người gọi tên fandom. Kết luận, mới, nóng, tăng nhận diện nhanh, nhưng fan vừa học xong tên thuyền đã phải học luôn lịch bay quốc tế. Số 6, Lúc Mỹ và Soya. Lúc Mỹ Soya là một công thức rất nguy hiểm với ví tiền. Chemistry cháy màn hình, dự án ra đều, tương tác lại khiến fan cảm thấy mình vừa bỏ lỡ một chiếc hint. Trong Google Trend tháng 7, Lúc Mỹ được tìm kiếm tại 32 khu vực, Sonya tại 23 khu vực, cộng lại là 55 điểm. Độ phủ theo cách đo đơn giản của danh sách này. Họ gây chú ý bằng Faye, giữ thuyền bằng Harmony Secret rồi quay lại với Hometown Romance năm 2026. 3 dự án mang 3 sắc thái khác nhau nhưng giúp Lúc Mỹ Soya không bị đóng khung. Lúc cẩu huyết làm fan đau gan, lúc ngọt, lúc lại mang năng lượng người thành phố về quê rồi tiện tay làm cộng đồng mất ngủ. Lúc Mỹ có năng lượng rõ, mạnh và dễ kéo ánh nhìn. Soya mềm hơn nhưng không hề mờ. Một người đẩy cảnh lên, người kia giữ cảnh lại. Về cơ bản, hai người cùng chèo thuyền mà chưa ai giành mái chèo để đánh người còn lại, hiếm đáng quý. Các hoạt động fan meeting và fan con tại nhiều thị trường châu Á tiếp tục giữ nhiệt trong năm 2026. Hometown Romance còn mở cửa cho nhiều khán giả thích chuyện tình đời, nhẹ hơn, không phải tuần nào cũng ôm ngực hỏi biên kịch có thù gì với mình. Kết luận đều dự án, hình ảnh cặp rõ, thị trường quốc tế mở rộng. Nhược điểm là người mới định xem thử một tập thường tỉnh lại sau khi playlist đã chạy tới hậu trường cuối. Số 5, Nantan và phim. Nantan phim bước vào 2026 với lợi thế lớn. Họ không còn là cặp đang xin khán giả cho cơ hội. Pluto đã tạo nền đủ mạnh, còn Guru biến họ thành tâm điểm của một cuộc bàn luận về Girl Love trưởng thành, quan hệ phức tạp và những quyết định khiến người xem vừa bực vừa không thể bỏ tập. Nantan xuất hiện trong tìm kiếm tại 35 quốc gia, phim tại 22 quốc gia, tổng cộng là 57 điểm độ phủ. Nantan còn đứng thứ tư trong nhóm diễn viên Girl Love được tìm kiếm nổi bật toàn cầu tháng 7. Độ nóng được đẩy bởi phim, fan meeting, hậu trường và một fandom có khả năng biến từng cái nghiêng đầu thành chủ đề dài hơn cuộc họp công ty. Tháng 5 năm 2026, Nantan đạt 2,9 người theo dõi trên Instagram, xếp hạng 74 trong influencer tại Thái Lan của Hyper Audition với tương tác trung bình khoảng 441.000. Con số đó giải thích tại sao mỗi lần Nantan phim có cẩu lương, mạng xã hội không chỉ nóng mà còn nóng có tổ chức. Phim không biến thành người đứng cạnh một ngôi sao lớn hơn, cô có nhịp diễn riêng, phản ứng tinh và khả năng khiến cảnh đơn giản trở nên mập mờ vừa đủ để fan zoom lại. Her được nhắc tới như dự án tái hợp tiếp theo, nghĩa là thuyền này chưa kịp cập bến đã nhận lịch chạy chuyến mới. Kết luận, diễn xuất chắc, fandom biết tạo nhiệt.
dự án nối nhau, nhưng Guru có quá nhiều mối quan hệ, xem để đu một thuyền mà như cảm giác quản lý cả cảng biển. Số 4, Chan và Chin Chin. Đây là cú bứt tốc rõ nhất của một cặp đôi mới trong nửa đầu năm 2026. Trước Enemy with Benefit, Chan Plosambo và Chin Chin chưa từng được đặt chung ở hàng đầu các bảng Girl Love. Sau khi lên sóng từ ngày 3 tháng 5 đến ngày 5 tháng 7 với 10 tập, câu chuyện đổi hẳn. Chan được tìm kiếm tại 30 khu vực, Chin Chin đạt 31 khu vực và đứng thứ 5 trong danh sách nữ diễn viên Girl Love nổi bật trên Google Trend tháng 7, độ phủ là 61. Vượt nhiều cặp đã có fandom lâu hơn, thuyền mới nhưng động cơ không mới, vừa hạ thủy đã chạy như đang chở giờ.com. Enemy with Benefit dùng bối cảnh công sở và mối quan hệ đối đầu sang gần gũi, thứ kéo khán giả ở lại là cách hai nhân vật giao tiếp khá thẳng, tôn trọng ranh giới và không kéo hiểu lầm thành 3 tập chỉ vì không chịu nổi một câu. Brad Wayworth cũng ghi nhận đây là điểm khán giả đón nhận. Tôi xem mà sốc, nhân vật phim chịu nói chuyện như người trưởng thành, biên kịch làm vậy rồi drama sống bằng gì. Chan có kinh nghiệm và nhịp hài tự nhiên, Chin Chin rất hợp với kiểu nhân vật đẹp, lạnh, nhìn một cái là phòng kế toán tự động im. Đặc chung họ tạo cảm giác ghét nhau, nhưng camera biết rõ không phải vậy, fandom cũng biết, chỉ nhân vật là giả vờ chưa biết. Kết luận, cặp mới bùng nhanh, chủ đề công sở hợp khán giả trưởng thành, nhưng phim mang tên kẻ thù có lợi ích, còn fan xem xong thì mất lợi ích, có thể là mất ngủ. Số 3, Enlot. Enlot khác nhiều cặp Girl Love đi lên chủ yếu từ phim, họ xem fandom qua hoa hậu, sự kiện, sân khấu và tương tác công khai trước khi Show Me Love, Richie Cho hay The Water mở rộng hình ảnh màn ảnh. Gọi Enlot chỉ là một cặp trong phim giống như gọi buffet là một đĩa rau, không sai hoàn toàn, nhưng thiếu dữ kiện mới nghiêm trọng. Tháng 7 năm 2026, Enfa Waraha được tìm kiếm tại 40 khu vực, Charlotte Austin tại 35 khu vực, tổng cộng độ phủ là 75, thuộc nhóm cao nhất danh sách. Charlotte đứng thứ 3 trong bảng nữ diễn viên Girl Love được tìm kiếm nổi bật tháng 7, được thúc đẩy bởi The Water. Cặp này chỉ cần xuất hiện chung ở sự kiện, concert hay công bố dự án là cộng đồng mở hội soi ánh mắt. Năm 2026 đánh dấu 4 năm cái tên Enlot vận hành như một thương hiệu fandom mạnh. Độ bền đó không thể chỉ tạo bằng vài đoạn fan service. Muốn giữ cộng đồng lớn lâu như vậy, họ phải có lịch hoạt động đều, cá tính riêng rõ và một hành trình khiến fan cảm thấy mình đã đi qua cùng nhau nhiều giai đoạn. Enfa có năng lượng sân khấu rất mạnh, nói câu nào cũng dễ thành clip. Charlotte phản ứng vừa thẳng vừa khó đoán, đủ để cuộc trò chuyện bình thường biến thành hin hay không hin trong 3 phút. Hai người nói bình thường mà, họ chị em trả lời, để chúng tôi chậm lại đã. Kết luận, fandom lớn, nhận diện đại chúng mạnh, hoạt động đa nền tảng, nhưng số lần fan tự dựng thuyết âm mưu thì khoa học hiện đại đã đầu hàng. Số 2, Liên Ôm. I present to you GL's premium visual, Linh Orm. Liên Ôm chứng minh Girl Love Thái năm 2026 không chỉ bán phim và fan meeting, họ bán sức ảnh hưởng lớn văn hóa, thời trang và khả năng kéo theo truyền thông quốc tế chạy theo từng lần xuất hiện. Tháng 7, Liên Khon được tìm kiếm tại 41 khu vực, Cornabat được tìm kiếm tại 38 khu vực, tổng cộng độ phủ là 79, chỉ thấp hơn vị trí số 1. Đến giữa tháng 7, Liên đạt khoảng 3,1 triệu người theo dõi trên Instagram, đạt 2,9 triệu người. 2B Audition xếp hạng Linh 93 và 98 trong một nghiệp influencer Instagram tại hàng đầu Thái Lan. Hai người không chỉ có đông fan, họ khiến fan bình luận, chia sẻ và biến một lần dự sự kiện thành chuỗi nội dung kéo dài nhiều ngày. Con số làm tôi ngồi thẳng lưng đến từ Fashion Month thu đông năm 2026. Theo Vogue, tạo được khoảng 21 triệu đô giá trị truyền thông được tìm kiếm qua 17 bài đăng, còn Linh khoảng 15,5 triệu đô. Cả hai chỉ tham dự Dior nhưng vẫn nằm trong nhóm influencer tác động lớn nhất mùa. Tôi nhìn áo mình đang mua giảm giá rồi quyết định không so sánh nữa. Đau. Sau The Secret of Love và Only You, In Love Forever tiếp tục cho Liên Ôm một sân khấu mới trong năm 2026. Visual rõ, hình ảnh sang và chemistry linh hoạt giúp họ đi từ phim tình cảm sang thời trang cao cấp mà không lệch. Một phút fan còn khóc vì nhân vật, phút sau đã thấy hai người tại Paris, nhìn fan như thể chúng ta mới là người cần xin lỗi. Kết luận, độ phủ quốc tế rộng, giá trị thời trang cực mạnh, nhưng mỗi lần Liên Ôm dự sự kiện, họ chị em phải chọn xem giữa livestream và giữ việc làm. Số 1, Fran and Becky. Fran Becky đứng đầu không phải chỉ vì họ nổi tiếng sớm. Đến năm 2026, sau nhiều lớp sóng Girl Love mới, độ phủ của hai người vẫn lớn nhất trong nhóm dữ liệu được công bố. Fran Sarocha được tìm kiếm tại 48 khu vực trong 30 ngày, Becky Armstrong tại 47 khu vực, tổng cộng là 95 điểm, cao nhất danh sách. Giữa tháng 7, Fran đạt khoảng 4,6 triệu người theo dõi Instagram, Becky đạt 4,3 triệu, cộng lại là 8,9 triệu. Hyper Audition xếp Fran hạng 52, Becky hạng 89 trong 1.000 influencer Instagram hàng đầu Thái Lan. Nền tảng này giúp mọi dự án mới không chỉ được fandom cũ chờ mà còn kéo theo khán giả từ thời trang, quảng cáo và thị trường quốc tế. Gap The Series biến Fran Becky trở thành một biểu tượng mở đường cho làn sóng Girl Love Thái hiện tại. Nhưng mở đường chỉ giúp bạn được nhớ, muốn đứng đầu 4 năm sau bạn phải tiếp tục chạy. The Loyal biên mở rộng hình ảnh, còn For Eleven The Air lên sóng ngày 16 tháng 5 năm 2026 với vai trò đảo mới. Fran là vệ sĩ, Becky là công chúa, thay đổi bối cảnh và động lực nhân vật giúp họ không chỉ lặp lại thứ từng thành công. Granium cũng nằm trong nhóm danh sách được cộng đồng chờ đợi. Giữ tên Fran Becky xuất hiện xuyên năm, fandom của họ phủ sóng từ Đông Nam Á sang Mỹ Latin, Bắc Mỹ và nhiều khu vực khác. Bởi vậy, một bức ảnh hay một cái quay đầu sang nhìn nhau vẫn có thể làm nhiều múi giờ cùng mất ngủ. Huỳnh tệ nhất là sau từng ấy năm, fan vẫn phản ứng với cái chạm tay như lần đầu tiên tình yêu tồn tại. Kết luận, độ phủ tìm kiếm cao nhất, tổng người theo dõi lớn,
thương hiệu cập bền, đây không còn là thuyền, đây là hãng vận tải quốc tế, còn fandom đang trả phí hành lý. 8 vị trí này phản ánh dữ liệu công khai cuối tháng 7 năm 2026, không đóng dấu ai hơn ai mãi mãi. Enemy Bonnie, Lena Mill, Cao Chen và nhiều cặp khác vẫn đang tăng rất nhanh. Một trailer tốt, một vai diễn bùng nổ hay một khoảnh khắc chemistry trái màn hình có thể đổi bản sau vài tuần. Cuối cùng, con số đó mức độ khiến người ta tìm kiếm, tương tác và sẵn sàng theo dõi. Nó không đo được cặp nào khiến bạn đứng tim nhất. Việc đó thuộc về trái tim, một cơ quan nổi tiếng, thiếu khách quan và rất thích làm ví tiền gặp nạn. Cặp girl lớp Thái nào đang khiến bạn mất ngủ trong năm 2026? Bình luận tên thuyền xuống dưới, còn tôi đi đóng bớt 30 tab trước khi máy tính tôi cũng lên thuyền rồi chìm luôn.